Đối với mình thì xe mô tô giống như cả một bầu trời tuổi thơ hiện về, cảm giác như được bay trên một cánh chim tự do. Còn bạn thì sao? Niềm vui nè, đam mê và động lực. Xin chào các bạn, mình là một photo biker. Nhiệm vụ của mình là đi theo đoàn, ghi hình, quay phim, chụp hình cho anh em. Thì đằng sau mỗi chuyến đi tour, ngoài việc trải nghiệm những cung đường đẹp, những cảm giác lái phấn khích, thì kỷ niệm sẽ là những tấm ảnh. Mình sẽ hướng dẫn với các bạn 10 vị trí đặt GoPro thú vị nhất cho xe mô tô. Ok, let's go! Bánh trước. Bạn nào mê phim hành động thì chắc chắn sẽ thích góc này. Rất kịch tính, rất lôi cuốn, giống như phim của Tom Cruise vậy đó. Nhất là những cú sào trẻ trên phố. Và đặc biệt bạn nào thích ôm cua thì càng không nên bỏ qua. Cực kỳ phấn khích luôn. Yeah! Các bạn nên gắn thêm khung bảo vệ để tránh bị cát hoặc nước văng vào, tại vì góc này rất thấp. Bóng. Cảm giác rất là cinematic phải không? Rất huyền bí và nhìn cũng hơi bị nguy hiểm. Giống như hình ảnh của mình in trên mặt đường vậy đó. Wow, fantastic! Các bạn nên xoay máy 45 độ so với mặt đường và để tiêu cự Super View. Kính gió. Đây là góc selfie tốt nhất. Có thể thấy mình và đồng đội phía sau, nhất là khi cùng nhau ôm cua. Cảm giác phải nói là mê ly luôn. Các bạn có thể gắn vào kính gió bên trái bên phải để ok. Tác dụng gần như là tương tự. Mình để cả hai để các bạn so sánh nè. Các bạn nên chọn hero đời mới để chống rung được tốt nha. Thùng xe. Cho dù đi thẳng hay ôm cua thì góc này nhìn vẫn rất thú vị. Cảm giác nó giống như là bị quay lén vậy đó. Nhìn rất tự nhiên, cảm giác nó hay hay. Các bạn có thể gắn lên thùng trái, thùng phải hoặc thùng top đều ok. Đuôi xe. Góc này rất tốt để quay cảnh chân dung của đồng đội. Nhìn cực kỳ ngầu luôn. Có thể quay cảnh cả đoàn từ dưới lên trên hoặc từ trên xuống dưới đều ok. Các bạn nên dùng tiêu cự linear hoặc narrow để tập trung vào chủ thể hơn. Bánh sau. Ở vị trí này có thể nghe rất rõ tiếng bô. Nhất là những pha tăng tốc, đá quick shift và cả dồn số vào cua đều rất phấn khích. Mặt đường. Bạn nào thích ôm cua và quay slow mo thì cắm máy ngay tim đường, rồi cứ thế mà feel thôi. Wow! Nên có thêm một đồng đội đứng để canh máy cho mình, chứ sợ chạy qua xong quay lại thì máy không còn nữa rồi. Đầu đèn. Cảm giác lướt như bay bất kể ở tốc độ nào, dùng để quay cảnh trên đường thì tuyệt vời. Nó cũng tương tự như góc nhìn của người lái. Các bạn nên dùng tiêu cự linear hoặc narrow để không bị vướng đèn nha. Cầm mũ bảo hiểm. Đây là góc máy mà hầu như ai chạy mô tô đều quay cả. Có thể giao lưu với đồng đội. Mình thì hay quay những cú bắn ở góc này. Đây còn được gọi là góc của người lái. Với góc này mình sẽ để tiêu cự là linear hoặc wide để vừa lấy xe và vừa lấy cảnh. Bạn bè. Đây là góc máy để gắn kết tình đồng đội. Mọi người trong đoàn có thể quay cho nhau và share cho nhau những pha ngẫu hứng, và tình cảm anh em sẽ gắn kết hơn. Mỗi chuyến đi tour sẽ luôn là những kỷ niệm đẹp. Đối với những vị trí bị khuất tầm nhìn, các bạn nên dùng thêm remote cho dễ điều khiển và sẽ an tâm hơn để có được những shot quay tốt nhất. Có đã không các bạn? Các bạn có thể kết hợp nhiều góc máy khác nhau để có được những shot hình đẹp nhất, và những chuyến đi tour sẽ thú vị hơn rất nhiều. Ok, lên tour thôi anh em!